Các bạn đang nghe truyện tại Múc Audio. Xin vui lòng nhấn đăng ký, like và để lại bình luận những điều quý thính giả chưa ưng ý để giúp Múc ngày càng hoàn thiện hơn nhé. Xin cảm ơn các bạn. Văn án. Một ngày nào đó, tôi bỗng nhiên có thể nghe được người chồng đang trong trạng thái người thực vật của mình nói chuyện. Đúng thế, là nghe được tiếng nói trong lòng, tiếng nội tâm. Đã 2 tháng rồi, khi nào thì mình mới tỉnh lại đây trời. Đói quá, muốn ăn lẩu nướng cay, thịt nướng và gà hầm hải sản. Nói xong, còn hát lên, cải trắng nhỏ, trong đất lạnh, còn có tiền thì nằm trên giường. Tôi lẩm bẩm, có thể nhỏ giọng một chút không, ảnh hưởng đến việc nghỉ ngơi của tôi. Cái gì, cô có thể nghe được tiếng nói chuyện của tôi. Mau, cùng tôi tán gẫu dăm câu. Lâm Viễn hẳn là đã tỉnh, bởi tôi đột nhiên nghe được vài âm thanh lải nhải của anh ta. Y tá lau người cho mình không tốt chút nào, động tác cũng không nhẹ nhàng. Nếu có thể đổi người khác thì tốt biết mấy. Vợ mình tên gì nhỉ, trông còn rất xinh xắn. Mông mình sao đột nhiên ngứa thế, ai đó mau gãi cho tôi với, nếu không tôi sẽ làm ầm lên. Tôi đang ngồi đọc sách bên cạnh, thực sự bị lời lảm nhảm của anh ta làm cho không tập trung được nên đành thò tay vào chăn và gãi mông cho anh ta 2 cái. Thanh âm đột nhiên im bặt, tôi liếc nhìn Lâm Viễn đang nhắm mắt nằm trên giường, trên mặt không có gì khác thường. Giây tiếp theo, màng nhĩ của tôi nổ tung. Cô gái này làm sao vậy, tự nhiên sờ mông của mình. Mẹ kiếp, không lẽ cô ấy có sở thích kỳ lạ, ngay cả người thực vật như mình cũng không tha ư? Hu, có thể hướng bên phải một tí mà gãi được không, vẫn còn ngứa quá. Tôi cau mày, gãi vài cái bên phải cho anh ta, sốt ruột hỏi, bây giờ anh có thể yên lặng được chưa? Cô có thể nghe thấy tôi nói ư? Tôi không muốn nói chuyện với anh ta, vì vậy cúi đầu đọc sách tiếp. Kết quả, Lâm Viễn lại trông rất hào hứng vì tôi nghe được tiếng lòng của anh ta. Tôi cạn lời, rõ ràng cái người đang nằm đây được đồn thổi là một ác ma máu lạnh và tàn nhẫn, tại sao bây giờ lại thành ra thế này? Tôi xuyên vào cuốn sách này khoảng 1 tháng trước. Nhân vật này có cuộc đời rất bi kịch, là nhân vật phản diện, bị bắt gả thay chị gái mình. Cốt truyện của cuốn sách này chỉ có 2 từ để diễn tả, thô tục. Tôi là con gái ngoài giá thú của Lý gia, người sắp cưới Lâm Viễn là chị gái cùng cha khác mẹ của nguyên chủ, Lý Mộng Đình, cũng là nữ chính cuốn sách này. Đáng tiếc, mẹ của Lý Mộng Đình lại không muốn gả cô con gái quý giá của mình cho một người thực vật, vậy nên tôi phải cưới thay cô ta. Theo tình tiết trong truyện, sau khi kết hôn, tôi mỗi ngày đều làm trò giả chết, thậm chí tôi còn câu kết với một nhân vật ẩn danh, âm mưu hợp sức giết Lâm Viễn rồi trốn đi cùng hắn với khối tài sản chục tỷ mà Lâm Viễn được thừa kế. Thật không may, Lâm Viễn lại tỉnh dậy, vì vậy tôi đã nhanh chóng bị đăng xuất. Cốt truyện sau đó biến thành mối quan hệ yêu, ghét giữa Lâm Viễn và Lý Mộng Đình. Nói chung, nó không liên quan gì đến tôi. Với tâm thế tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến, tôi cũng không bất ngờ với nhân vật mà mình xuyên vào. Vốn dĩ tôi thích yên tĩnh, có thể an tâm đọc sách mà không cần 996. Với tôi mà nói, cầu còn không được, có thời gian rảnh để đọc sách. Vì vậy, tôi đến phòng bệnh của Lâm Viễn để đọc sách vào ban ngày và quay về biệt thự lớn để ngủ vào ban đêm. Tôi đã hạ quyết tâm, sau khi Lâm Viễn tỉnh lại, tôi sẽ giải thích tường tận cho anh ta nghe, cố gắng ly hôn trong hòa bình. Không ngờ mấy ngày sau, tôi và Lâm Viễn đã cãi nhau. Lúc đầu tôi còn tưởng là anh ta tỉnh lại nên tôi đã gọi bác sĩ tới. Kết quả là, ngoại trừ tôi, không ai có thể nghe thấy những lời lảm nhảm vô nghĩa của Lâm Viễn. Tôi suy nghĩ, không lẽ mình có kim thủ chỉ trong truyền thuyết? Tôi đờ người, không lẽ kim thủ chỉ của tôi là nghe được tiếng lòng của tên đại ác ma này? Lâm Viễn đã nhẫn nhịn 2 tháng, khi phát hiện tôi nghe được tiếng lòng anh ta liền không kiêng nể gì mà bô lô ba la cả ngày. Cô là vợ của tôi sao? Hình như tên là Lý Mộng Đình đúng không? Lý Mộng Đình là chị gái cùng cha khác mẹ của tôi, còn tôi là em gái của cô ta, Lý Ngũ. Ồ, tôi đã gặp qua chị cô, lúc nào cũng nói nhảm, may không phải là cô ta gả tới. Cái loại trà xanh tâm cơ đó, tôi không thích, nói người khác lúc nào cũng nói nhảm, còn anh thì không chắc. Tôi trợn tròn mắt, còn chưa kịp mở miệng thì anh ta lại bắt đầu rên rỉ. Cô giúp tôi một việc nữa được không? Thanh âm cũng có chút run rẩy. Cô xem giúp tôi cái mông của tôi một chút đi, chẳng lẽ bị muỗi đốt sao lại ngứa như vậy? Tôi liếc nhìn người đàn ông đang nằm trên giường, làn da trắng nõn, nét mặt nghiêm nghị, giữa hai lông mày có 2 nếp nhăn nông, hẳn là quanh năm cau mày nên mới có. Tôi hơi đỏ mặt vì yêu cầu này, lần cuối cùng. Chúng ta không phải là vợ chồng sao, chỉ nhìn cái mông thôi mà. Lâm Viễn, được, một lần cuối cùng. Tôi cũng phải là không động được, chờ tôi hồi phục, cô có cầu xin tôi cũng không cho xem đâu.
Tôi không nghe vô nữa, xốc chăn của Lâm Viễn lên. Sau khi cởi áo bệnh nhân ra, lúc này mới phát hiện ra làn da của anh ta đã trở nên trắng hơn do nằm trên giường bệnh lâu. Không phải ở đó, xuống thêm một chút nữa, ở đây không phải. Không còn cách nào, tôi đành kéo xuống chút nữa, cúi đầu xuống quan sát kỹ. Đúng lúc này, cạch một tiếng, cửa mở ra. Tôi ngước lên và bắt gặp mẹ của Lâm Viễn. Thậm chí, tay tôi còn đang đặt trên mông anh ta. Da mặt có dày thế nào tôi cũng không chịu nổi. Gì, khoan đã, mẹ, con. Mặt mẹ Lâm Viễn còn đỏ hơn tôi. Mẹ hiểu, đều hiểu mà. Không, mẹ không hiểu đâu. Lâm Viễn tất nhiên không nhìn thấy được vụ việc, còn thúc giục tôi, sao lại dừng lại thế, nhanh lên, tôi ngứa quá. Sau khi vụ việc này xảy ra, mẹ Lâm bắt đầu đối xử với tôi rất tốt. Bà ấy còn mua cho tôi dây chuyền vàng và túi xách hàng hiệu, thỉnh thoảng lại lau nước mắt nói, Lâm gia chúng ta thật có lỗi với con. Điều kỳ quặc hơn nữa là bác sĩ điều trị cũng đến tìm tôi nói chuyện. Tỷ lệ tỉnh lại của Lâm Viễn rất lớn, về sau hai người ít không có bất kỳ ảnh hưởng gì, nhưng giai đoạn này, cần tận lực kiềm chế. Kiềm chế? Tôi cần kiềm chế cái gì? Tôi chỉ xem có vết mũi đốt trên mông anh ta hay không thôi mà, sao lại thành như vậy? Khi tôi quay lại với khuôn mặt lạnh lùng, vừa đẩy cửa vào đã nghe thấy kẻ tội đồ vùng vằng, sao cô lại đi lâu thế? Tôi ở một mình thật nhàm chán. Tôi lười nói chuyện với anh ta, xách túi định rời đi. Anh ta lẩm bẩm, nếu không ban đêm cô ở lại đây đi, mấy người y tá ngáy to quá, tôi ngủ không ngon. Anh có thể ngủ một mình, cái đó không được, bệnh viện âm khí rất nhiều, ở một mình có chút sợ hãi. Thái dương tôi giật giật, không khỏi tò mò, trước kia anh cũng như vậy sao? Trước nào? Cô đang nói về cái gì vậy? Lâm Viễn im lặng vài giây, tôi thích tự gọi mình là cậu bé vui vẻ, có nắng, cô thấy có bao nhiêu người ở trạng thái thực vật mà có tâm tình tốt bằng tôi. Nói xong, anh thở dài, cô khen tôi đẹp trai, tính cách lại tốt, nên lúc gặp chồng thì đáng lẽ cô nên vui vẻ mới phải chứ. Ha ha, mắt nhìn của tôi hơi bị tốt, bất quá, đêm nay tôi chọn ở lại, không phải vì Lâm Viễn mà là vì mẹ Lâm đã cho tôi quá nhiều, tôi luôn cảm thấy ngại khi nhận quà từ bà ấy. Sau khi Lâm Viễn biết tôi sẽ ở lại, anh ta thế mà lại thẹn thùng, anh bẽn lẽn hỏi tôi, đây có được coi là đêm tân hôn của chúng ta không? Đây là lần đầu tiên của tôi, có chỗ nào không đúng thì thông cảm cho tôi nha. Tôi ngước nhìn người đàn ông đang nằm trên giường, phải chăng anh ta đã quên mình là người thực vật? Nằm bên cạnh Lâm Viễn, tôi làm cách nào cũng không ngủ được. Tình hình hiện tại của Lâm gia có chút không ổn. Vụ tai nạn xe hơi của Lâm Viễn đã ảnh hưởng đến giá cổ phiếu của công ty, rất nhiều dự án hợp tác bị bắt dừng lại. Thấy vậy, rất nhiều công ty cạnh tranh đã nhân cơ hội giẫm đạp, muốn tiêu diệt hoàn toàn Lâm gia và cả gia đình nguyên chủ. Theo kịch bản ban đầu, Lâm Viễn sau khi xuất viện đã làm hai việc, đầu tiên là giết tôi, sau đó đá bay Lý gia. Tôi có chút bất an, liếc nhìn Lâm Viễn đang nằm kế bên, lòng đầy nỗi hoang mang. Liệu anh ta có thực sự sẽ giết tôi không? Lâm Viễn như cảm nhận được ánh mắt của tôi, liền hỏi, tôi đẹp trai đến thế sao? Cô có muốn chạm vào tôi không? Tôi nhanh chóng nhìn đi nơi khác, không cần, cảm ơn. Trong thời gian này, mẹ Lâm ngày càng ít đến bệnh viện, không cần hỏi cũng biết tình hình công ty đã ngày càng nghiêm trọng. Mọi thứ dường như đang diễn ra một cách có trật tự theo đúng cốt truyện ban đầu, điều này càng khiến tôi hoảng sợ hơn. Tôi cố gắng hết sức để chăm sóc Lâm Viễn mỗi ngày, vì tôi sợ rằng anh ta thực sự sẽ để tôi offline nếu tôi làm anh ta khó chịu. Nhưng không ngờ sự cẩn thận của tôi vẫn xảy ra chuyện. Nguyên nhân là do một nhà truyền thông đã đến bệnh viện để điều tra và y tá vô tình tiết lộ rằng tôi đang chăm sóc người chồng thực vật của mình. Sau khi biết chuyện, tổng biên tập đã vô cùng xúc động, liền cho đăng một phóng sự đặc biệt ngay trong ngày với tựa đề cặp vợ chồng mới cưới gặp tai nạn, người vợ không chút thay đổi, chăm sóc cho người chồng thực vật của mình. Nội dung lại kịch liệt phê bình hiện tượng kết hôn và ly hôn chớp nhoáng của giới trẻ hiện nay, lấy theo đó làm ví dụ điển hình, trắng trợn khen tôi và Lâm Viễn có tình yêu bền chặt như bàn thạch, vốn dĩ chỉ là một mẫu tin tức bình thường, không gây ra sóng gió gì. Nhưng có một bức ảnh đã được lan truyền mà tôi không biết do ai chụp lén. Trong ảnh, tôi đang ngồi đọc sách bên cạnh giường bệnh của Lâm Viễn, ánh mặt trời chiếu rọi lên người chúng tôi, trông rất yên bình. Bức ảnh được đăng lên mạng và ngay lập tức khiến cư dân mạng bàn tán xôn xao. Chết tiệt, với cái mặt đẹp trai này, tôi thề sẽ bảo vệ anh ấy như ngọc. Người đàn ông này có chút quen, sao lại giống Lâm Viễn, chủ tịch Lâm thì vậy. Lúc trước nghe nói anh ta xảy ra tai nạn xe cộ, chẳng lẽ biến thành người thực vật. Khoan đã, anh ta kết hôn khi nào? Kết quả là hàng loạt tin tức như Lâm Viễn kết hôn,
Lâm Viễn trở thành người thực vật nghiễm nhiên chễm chệ trên bảng học search. Nhìn vào chữ bạo ở phía sau, tôi hoàn toàn chết lặng. Ai lại mồm mép thế này? Mẹ đã gọi điện trước cho bệnh viện rồi mà. Mẹ Lâm nhìn Lâm Viễn với ánh mắt lo lắng. Tiểu Viễn là người khiêm tốn, bình thường rất ghét những tin đồn nhảm như này, nhưng bây giờ lại đưa tin về bệnh tình của nó. Khi nó tỉnh lại mẹ sẽ phải giải thích như thế nào đây? Mặt khác, người đàn ông bản chất khiêm tốn này cũng không nhàn rỗi. Tôi được lên báo ư? Ảnh chụp như thế nào? Cô y tá thật kỳ cục, không để cho tôi biết để còn nhờ cô trang điểm cho tôi trước. Sau đó giọng điệu có chút đắc ý, nhìn tôi này, mặc dù ở trạng thái thực vật, nhưng vẫn có vô số fan nhỏ gọi tôi là chồng yêu. Tiểu Ngũ à, cô không sợ bị mất một người chồng đẹp trai như tôi à? Không, mắc gì phải sợ, tôi còn mong được tặng anh cho bọn họ ngay lập tức. Mặc dù Lâm gia đã nhanh chóng tìm người gỡ hot search, nhưng tin tức Lâm Viễn là người thực vật không thể che giấu được nữa. Nhiều phương tiện truyền thông kéo đến, chặn lối vào bệnh viện, yêu cầu được phỏng vấn. Nếu điều này tiếp tục, sợ rằng tin đồn sẽ chỉ tăng lên thôi. Mẹ Lâm rất lo lắng, mới 2 tháng mà bà như già đi 10 tuổi. Lâm Viễn có thể nghe thấy tiếng nói từ bên ngoài, nói với tôi, công khai chuyện này với báo chí đi. Anh thực sự muốn, thay vì giấu giếm, không bằng nói ra sự thật, chỉ là... Người phát ngôn, đành xin nhờ cô, bà chủ Lâm. Một ngày trước, Lâm Viễn đã giúp tôi chuẩn bị bài phát biểu trong phòng bệnh. Nội dung là mô tả chi tiết toàn bộ quá trình diễn ra tai nạn xe hơi cũng như tình hình điều trị hiện tại. Mặc dù anh ta nói rất bình tĩnh, nhưng trái tim tôi không hiểu sao vẫn co thắt lại. Thời điểm chiếc xe tải kia xông tới, có phải rất đau không? Không nhớ rõ. Lâm Viễn biểu môi, kỳ thật, lúc đó tôi chỉ nghĩ quá đã, như vậy không cần phải lấy vợ nữa. Nhưng cuối cùng thì anh vẫn phải kết hôn. Thanh âm có chút ý cười, nhờ vậy mà tôi đã có một người vợ đẹp. Buổi họp báo được phát trực tiếp trên mạng. Tôi dựa theo kịch bản của Lâm Viễn mà nói, đột nhiên phát hiện xung quanh đột ngột im lặng, các phóng viên hình như không có hứng thú lắm. Một phóng viên do dự một chút rồi nói, Lý tiểu thư, thật ra mọi người đều muốn biết chuyện tình của cô và Lâm tổng. Sau đó, các phóng viên như ong vỡ tổ bay loạn xạ, hỏi tôi và Lâm Viễn ở bên nhau khi nào, và đó có phải là tình yêu sét đánh không? Thậm chí có người hỏi làm thế nào để những người trong trạng thái thực vật có thể giải quyết các vấn đề sinh lý hay nhu cầu cá nhân. Tôi lén liếc nhìn người đàn ông đang nằm cạnh không biết chuyện gì, mặt dần đỏ lên. Chúng tôi chỉ liên hôn, chưa từng quen biết nhau trước đây nên không hề tồn tại thứ tình cảm như các vị nói. Chuyện này cũng không có gì là bí mật. Sau đó phóng viên hỏi tiếp, cô có bao giờ nghĩ đến việc rời đi sau khi Lâm tổng bị thương không? Tôi lắc đầu, dù sao thì tôi cũng sợ chết lắm. Vậy lý do gì mà khiến cô cảm thấy thu hút và ở bên cạnh anh ấy? Tôi muốn nói, bởi vì anh ấy là một đại ác ma, trên tay còn nắm giữ sinh mạng của tôi đó. Nhưng tôi vẫn giả vờ suy nghĩ một lúc, tôi nghĩ anh ấy có tính cách rất sôi nổi và hoạt bát. Hoạt động kết thúc, tôi thở phào nhẹ nhõm. Vất vả rồi, vợ à, giọng nói khiến toàn thân tôi run lên, nghĩ đến câu hỏi vừa rồi của phóng viên tôi lại đỏ mặt, ủ rũ nói, không có vấn đề gì. Ban đầu, tôi còn nghĩ vấn đề này đã kết thúc, không ngờ tới, ngày hôm sau. Lý Ngũ họp báo. Tôi lại lên hot search lần nữa, tôi hơi lo lắng, cuộc phỏng vấn ngày hôm qua của tôi có vấn đề gì à? Thái độ chân thành và biểu hiện hào phóng, đặc biệt là màn tỏ tình của cô. Đừng lo, ngay cả tôi cũng thấy cảm động. Cư dân mạng không có lý do gì để làm khó cô đâu. Tôi lấy hết can đảm để nhấp vào chủ đề và thấy một dòng tweet đang nổi bật. Lý Ngũ đã nói, chồng tôi không phải đại ác ma, mà vĩnh viễn là chàng trai tỏa nắng trong lòng tôi. Cái gì vậy trời? Dưới phần bình luận, cư dân mạng cũng phát cuồng, sôi nổi, hoạt bát. Tuy rằng tôi rất thích Lâm Viễn, nhưng Lý Ngũ có chắc là đang nói về anh ấy không? Cứu với, Lý Ngũ, nếu cô bị bắt cóc hãy ra tín hiệu cầu cứu đi, hẳn là bị Lâm Viễn bắt cóc rồi. Không lẽ có mình tôi cảm thấy chủ tịch thực vật với đóa hoa nhỏ đặc biệt hấp dẫn sao? Tôi đồng ý với lầu trên, đó là suy nghĩ đầu tiên khi tôi đọc bài này. Sau đó, chủ đề trở nên rầm rộ hơn, và mọi người bắt đầu thảo luận về mọi chuyện giữa tôi và Lâm Viễn. Thậm chí, có người còn khởi xướng chủ đề vu uyên chi cảnh dưới làn sóng này. Buổi tối, Lâm Viễn không ngủ được, bắt tôi đọc cho anh ta một fanfic do một cư dân mạng viết. Lý Ngũ, người đã cô đơn trong 3 tháng, bước vào giường bệnh và lợi dụng ánh trăng để nhắm đến vị tổng giám đốc đang ngủ yên bình. Rốt cuộc cô ấy không thể kìm nén được. Lý Ngũ lật chăn ra và chui vào lòng Lâm Viễn. Tôi chợt khựng lại. Lâm Viễn thúc giục, sau đó thì sao? Lý Ngũ làm cái gì? Sau đó, Lý Ngũ vén chăn lên,
và làm một chữ thập trên mông của Lâm Viễn. Mặt đỏ bừng, tôi tắt điện thoại, nhắm mắt ngủ đi. Lâm Viễn biết sẽ không moi được gì từ tôi nữa, cho nên tức giận hừ một tiếng, chờ tôi tỉnh lại sẽ tự mình xem. Phải nói rằng hiệu ứng của buổi họp báo tốt hơn ngoài mong đợi, thậm chí còn khiến giá cổ phiếu của Lâm Thị bất ngờ tăng lên. Nhiều fan bắt đầu trả tiền vì ngưỡng mộ tình yêu của Ngũ Lâm. Mua một ít sản phẩm của Lâm gia biết đâu sẽ giúp Lý Ngũ mau chóng đánh thức chúa tể thực vật thức dậy càng sớm càng tốt. Tôi phải mua thì Lâm Viễn của chúng ta mới có thể tiếp tục làm bá chủ chứ. Nếu như Lâm Viễn không thể làm bá chủ, tôi làm gì còn cơ hội ngắm trai đẹp đây. Một số cư dân mạng bắt đầu đánh giá các sản phẩm do Lâm gia sản xuất. Trước đây tôi luôn mua của Lâm Thị. Thành thật mà nói, chất lượng vượt xa nhiều thương hiệu lớn của nước ngoài. Ngày càng có nhiều người bắt đầu chú ý đến Lâm Thị, điều này đã khiến công ty sống sót qua cuộc khủng hoảng một cách khó hiểu. Tuy nhiên, có người vui cũng có người lo, Lâm Thị từ cõi chết sống lại khiến Lý gia không thể ngồi yên. Chưa tới mấy ngày, Lý Mộng Đình đã đến tìm tôi. Ngũ, chị vừa nghe tin tức kết hôn của em, là chị có lỗi với em. Tôi nổi da gà vì tình chị em đạo đức giả này và vì vẻ mặt khóc nức nở của chị ta, rút ra một tờ giấy và đưa cho cô ta. Sao chị lại đến đây? Là đến để giúp đỡ em. Lý Mộng Đình khịt mũi và bắt đầu giải thích với tôi, gia đình nhất quyết muốn chị cưới Lâm Viễn, vì vậy, trong cơn tức giận chị đã đến Hoa Kỳ. Nhưng chị không ngờ rằng họ lại để em kết hôn với anh ấy. Tóm lại, vừa nghe tin chị đã vội về nước. Tiểu Ngũ, chị luôn coi em như em gái ruột của mình, đừng lo lắng, chị sẽ không để em chịu thiệt thòi khi kết hôn với một người như Lâm Viễn. Chị đã nói chuyện với cha rồi, ông ấy đã đồng ý cho em ly hôn với Lâm Viễn. Tôi còn chưa kịp nói chuyện, Lâm Viễn đã ở bên cạnh tôi chật chật 2 tiếng, cô ta cho rằng chúng ta là đồ ngu sao. Sở dĩ Lâm Thị hồi sinh hoàn toàn là nhờ couple mà cư dân mạng chèo thuyền đấy, bây giờ còn bày đặt thúc giục cô mau ly hôn với tôi, điều này chẳng phải là mưu đồ hại Lâm gia lại rơi xuống sao. Đương nhiên, tôi cũng tự mình nhìn thấu, lắc đầu nói, không cần, hiện tại em sống rất tốt, đừng nói dối chị. Lý Mộng Đình nắm lấy tay tôi, khẩn trương nói, chị biết em bị Lâm gia ép phải nói điều đó ở buổi họp báo. Tiểu Ngũ, tin chị, Lâm Viễn không phải là người tốt. Này, nói thì cứ nói đi, sao còn công kích người khác như vậy? Lâm Viễn lại không vui, lẩm bẩm với tôi, Lý Mộng Đình này, vẻ ngoài xấu thì đã đành, đằng này lại còn độc ác như vậy. Cô nói xem, nếu cô ta xuyên vào truyện cổ tích, hẳn sẽ là mẹ kế của Bạch Tuyết nhỉ. Tôi bị phiền đến không chịu được, anh có thể im đi được không? Lý Mộng Đình bị tiếng hét của tôi làm cho sửng sốt, mắt lại đỏ lên, Tiểu Ngũ, em không tin chị sao? Em không nói chị, em, quên đi, chị nói tiếp đi. Lý Mộng Đình có lẽ cảm thấy như việc mình đang nói xấu Lâm Viễn khiến tôi không thích nghe. Để làm tăng khả năng thuyết phục của mình, chị ta thở ra một hơi, đã như vậy thì chị sẽ không giấu em nữa. Chị ta thận trọng nhìn xung quanh để chắc chắn không có ai nghe thấy, Lâm Viễn có tính cách bạo lực, 6 tuổi đã thả chó cắn vào chân người giúp việc của mình, khiến người đó giờ phải ngồi xe lăn, lên cao trung, còn lấy tàn thuốc dí lên tay bạn học, trực tiếp bức họ phải nghỉ học. Từ nhỏ đến lớn, đã nổi danh là bá vương. Tôi liếc nhìn Lâm Viễn, bất kể thế nào, tôi nghĩ anh ấy cũng không thể làm những việc này. Quả nhiên, Lâm Viễn cười khẩy, gia đình chúng tôi từng giúp đỡ người khuyết tật tìm việc làm. Ông chú nuôi chó vốn là một người khuyết tật, hồi cấp 3 ông ấy cho tôi xem hình xăm, nhưng bị hiệu trưởng bắt được và ông ấy đã nói dối rằng cánh tay của mình bị tàn thuốc làm bỏng. Trí tưởng tượng cao siêu như vậy, sao không đi làm tiểu thuyết gia nhỉ, hẳn là sẽ kiếm được nhiều tiền hơn cả bây giờ. Còn có một chuyện, em có biết cha anh ta chết như thế nào không? Thấy tôi lắc đầu, Lý Mộng Đình hạ giọng, anh ta muốn độc chiếm gia nghiệp nên hạ độc chết cha của mình. Sau đó, Lâm Viễn trực tiếp phát điên, vợ à, bảo cô ta đợi đấy, tôi liền đem cha tôi đội mồ sống dậy cho cô ta kiểm chứng. Sau khi Lý Mộng Đình rời đi, Lâm Viễn vẫn còn tức giận, không nói nên lời. Thấy tôi vẫn đọc sách như chưa có gì, anh ta không vui, cô ta vu khống tôi nhiều như vậy, em không giận sao? Đây mà là vợ tôi sao? Tôi muốn cười, Lý Mộng Đình vốn dĩ mới là vợ của anh, nếu anh không thích tôi có thể giúp anh giành lại cô ta. Ý em là em muốn vứt bỏ tôi. Đúng vậy, tôi chính là đang nghĩ vậy đó. Lâm Viễn như một người chồng bắt quả tang vợ mình ngoại tình, giọng trở nên cao hơn, Lý Ngũ, em không muốn chịu trách nhiệm với tôi sao? Tôi chết lặng khi nghe điều này, tôi phải chịu trách nhiệm về việc gì? Làm sao, người thực vật cũng có nhân quyền, em nhìn mông của tôi xong liền không chịu trách nhiệm, chuyện này có thể lật lại được không?
Sau ngày hôm đó Lý Mộng Đình không xuất hiện nữa, nhưng tôi cảm thấy chuyện này vẫn chưa kết thúc. Quả nhiên, vài ngày sau, tôi bị một người đàn ông lạ mặt chặn đường. Tiểu Ngũ, chúng ta quen nhau, em vẫn còn giận anh sao? Người đàn ông như có chút thất vọng, thật ra, anh không kết hôn với em là vì bố em đe dọa. Em biết hoàn cảnh gia đình anh không thể để mẹ mình mạo hiểm. Câu nói này khiến tôi có chút ấn tượng, tôi cố nhớ lại cốt truyện ban đầu, anh là Trương Minh. Cuối cùng thì em cũng nhớ rồi. À, tên cặn bã đã khích tôi bỏ trốn rồi giết chết tôi một cách bi thảm cuối cùng cũng xuất hiện. Lâm Viễn đã nằm trên giường 4 tháng, dựa theo tuyến thời gian, cũng đã gần đến lúc tỉnh lại, tôi không muốn lại xảy ra chuyện vào lúc này. Tôi lùi lại nửa bước, xin lỗi, tôi đã kết hôn rồi, sau này đừng đến tìm tôi nữa. Lời cự tuyệt của tôi rất rõ ràng, nhưng Trương Minh lại to mật mà cứ lởn vởn ở bệnh viện để chặn tôi. Nói gần nói xa chính là muốn cùng tôi nối lại tình xưa. Chị gái em nói với anh rằng cuộc sống của em bây giờ không tốt chút nào. Một ngày nọ, Trương Minh còn theo tôi đến tận phòng bệnh ở tầng cao nhất, anh ta xông tới, cha em đã hứa sẽ để chúng ta ở bên nhau, trở ngại lớn giữa chúng ta đã không còn nữa. Tiểu Ngũ, anh không tin em lại quên anh nhanh như vậy. Vừa nói, anh ta vừa ôm tôi vào lòng, anh nguyện ý mang em đi đến một thành phố không ai biết, rồi chúng ta bắt đầu lại từ đầu được chứ? Anh có bị bệnh không? Tôi đang định đẩy anh ta ra thì đột nhiên nghe thấy giọng nói của Lâm Viễn. Ôm nhau như vậy trong bệnh viện, hai người thật có nhã hứng. Trương Minh hung hãn đẩy tôi ra, tôi nhận thấy có gì đó không ổn, quay lại thì chỉ thấy người đàn ông nằm trên giường đã ngồi dậy. Làm sao không tiếp tục, tôi dậy không đúng lúc à, quấy rầy hai người. Thì ra đây là, Lâm Viễn tự mình nói. Tim tôi đập loạn xạ, trực tiếp nhào tới giường anh tỉnh rồi à? Có khó chịu gì không? Lâm Viễn nhẹ nhàng né tôi, Lý tiểu thư đừng lo lắng, nếu có thời gian, tốt nhất cô nên giải quyết chuyện riêng tư trước, sau đó đến bàn bạc chuyện ly hôn với tôi. Lâm Viễn tỉnh lại, kim thủ chỉ của tôi cũng biến mất, anh ấy không nhớ mọi thứ đã xảy ra khi ở trong trạng thái thực vật, cứ như thể mọi chuyện đều do tôi tưởng tượng ra. Lúc này, các bác sĩ đang tập trung tại phòng bệnh, tiến hành nhiều cuộc kiểm tra khác nhau đối với Lâm Viễn. Thể lực hết thảy đều tốt, chúc mừng Lâm tiên sinh, một lát nữa liền có thể xuất viện. Bác sĩ thở phào nhẹ nhõm, khóe miệng nở nụ cười, chúc mừng Lý tiểu thư, thời gian chịu cực khổ cuối cùng cũng đã qua. Lâm Viễn nghe vậy nhíu mày, cực khổ cái gì? Bác sĩ có lẽ cho rằng quan hệ của chúng tôi rất tốt, không chút kiêng dè khi nói, à vợ anh, nhân lúc anh đang ngủ mà cởi quần của anh, nhưng tôi đã bảo cô ấy cứ yên tâm mà đợi. Nói xong, anh ta còn nháy mắt với tôi, cô đừng lo, tôi đã khám cho chồng cô rồi, hoàn toàn bình thường. Nghe đến đây, tôi thấy bủn rủn cả người, sao mà bác sĩ này lắm lời vậy? Tôi vội vàng giải thích, không phải như anh nghĩ đâu. Lâm Viễn liếc tôi một cái, nhị tiểu thư Lý gia đúng là có nhiều sở thích đặc biệt. Việc đầu tiên Lâm Viễn làm ngay sau khi tỉnh lại chính là gọi trợ lý của mình đến bệnh viện để hỏi thăm tình hình công ty. Nhờ có phu nhân, công ty vẫn hoạt động thuận lợi à, mẹ tôi. Không phải, là phu nhân à. Trợ lý đưa điện thoại, phát video buổi họp báo ngày hôm đó. Coi xong, tay Lâm Viễn rung lên, đáy mắt mang theo tia tức giận nhìn tôi, ai cho phép cô tổ chức họp báo thế này, còn truyền bá những điều vô nghĩa như vậy. Vốn dĩ tôi không định lên tiếng, nhưng nghe được điều này, tôi có chút không vui, tin tức về tai nạn đã lộ ra, anh nói xem tôi có nên tổ chức buổi họp báo này không? Lâm Viễn mở miệng, nhưng không nói gì. Sau đó, tôi hỏi lại anh ta, anh nói đi, là bài phát biểu của tôi có vấn đề hay việc miêu tả tính cách của anh với câu hỏi của phóng viên có vấn đề? Lâm Viễn vẫn không lên tiếng, tôi nhướng mày, nếu mọi thứ đều ổn, vậy thì anh còn có vấn đề gì? Có lẽ đây là lần đầu tiên Lâm Viễn bị người khác phản bác, anh sửng sốt hồi lâu mới hừ một tiếng, miệng lưỡi cũng sắc sảo đấy. Tôi cũng bắt chước anh, hừ lạnh nói, như anh thôi, tôi không muốn ở chung phòng với anh ta nữa nên định về trước. Trước khi đi, tôi như nhớ ra gì đó, từ trong túi lấy ra một xấp giấy tờ, cái này cho anh, vốn định để ban đêm dỗ anh ngủ, bây giờ anh đã tỉnh thì tự mình đi mà đọc. Cái gì? Tôi lật trang đầu tiên và chỉ vào tiêu đề trên đó, báo cáo phu nhân, tổng giám đốc lại thành thực vật. Nhìn vẻ mặt đột nhiên cứng ngắc của Lâm Viễn, tôi khẽ hừ một tiếng, thầm nghĩ, tôi còn không trị được anh sao? Không biết có phải do đôi bên đều giận nhau hay không, nhưng mấy ngày qua chúng tôi chưa gặp lại nhau. Thời điểm gặp lại đã là một tuần sau. Anh ta nổi giận, lao về phía tôi, đây là ý đồ của cô à?
Tôi nhìn vị CEO ngày nào cũng hành động như con cá nóc muốn dùng độc hại chết người kể từ khi tỉnh dậy này, có chút không nói nên lời, ý đồ gì. Anh ta ném ra một chồng ảnh, tôi nhìn thoáng qua, không khỏi cau mày. Tất cả đều là ảnh của tôi và Trương Minh. Có cả ảnh lần đầu gặp nhau ở ngoài bệnh viện, cảnh Trương Minh đi loanh quanh trong khuôn viên và thậm chí là lần hắn cưỡng bức ôm tôi. Tuy nhiên, góc chụp lại được chọn rất xảo trá, khiến bức hình tràn ngập không khí ngọt ngào. Lúc này, tôi mới biết đám người Lý Mộng Đình đang nghĩ gì, làm tôi ly hôn không thành liền dùng Trương Minh để tạo hiện trường giả vượt quá giới hạn với tôi, để làm lấn át án couple kia. Tôi vẫn còn nhớ sâu sắc cảnh chết của nguyên chủ, nhìn thấy vẻ mặt u ám của Lâm Viễn lúc này, tôi cảm thấy có chút hoảng sợ. Ảnh là giả, tôi ngày nào cũng bị anh quấy rầy, không rảnh để đi gặp đàn ông, bị tôi quấy rầy. Tôi đột ngột im lặng, Lâm Viễn cười lạnh nói dối cũng không có thành ý, cho là tôi không thể làm gì cô sao. Tôi thực sự không thể nhịn được sự châm chọc mỗi ngày của Lâm Viễn nữa. Lâm Viễn, anh là người đa nhân cách hả? Vốn trong lòng anh cũng không nghĩ như vậy thì tại sao phải nói những lời đã thương người khác như thế? Lên báo rõ ràng là rất vui vẻ, còn theo dõi tường tận fanfic của Phan Viết hơn ai hết. Anh cảm thấy ghen khi Trương Minh xuất hiện, nhưng lại không muốn ly hôn với tôi. Tại sao phải làm vậy? Lý Ngũ, ai nói cho cô những lời nhảm nhí như vậy? Nói cho anh biết, ngày nào anh cũng nói nhảm với tôi. Tôi trừng mắt, tin hay không thì tùy. Nói xong, tôi rời đi. Lâm Viễn đứng đó một lúc, thấy tôi thật sự không có ý định quay lại liền tức giận. Tôi nói cái gì mà cô phải tức giận vậy? Bỏ qua chuyện này đi, người chồng thấy vợ mình có ảnh chụp thân mật với người đàn ông khác, cần một lời giải thích cũng không quá đáng chứ. Tôi mặc kệ, chờ anh sửa lại thái độ cần có của một người chồng thì hẳn nói chuyện với tôi. Tuy tôi và Lâm Viễn có mâu thuẫn, nhưng chúng tôi đều biết một khi ảnh chụp bị tuồn ra, trên mạng liền sẽ dậy sóng. Cư dân mạng là những người dễ bị kích động nhất, thậm chí một số người còn không quan tâm đến sự thật, họ chỉ tin vào những gì mình thấy mà không chịu tìm hiểu kỹ. Gần đây, Lâm Viễn mỗi ngày đều đi sớm về muộn, vô cùng bận rộn. Tôi cũng không nhàn rỗi, nhờ người điều tra lý lịch Trương Minh, sau vài ngày đã có kết quả. Đối phương trực tiếp hack vào máy tính của hắn ta, xem được thông tin chuyển tiền qua lại. Nửa tháng trước, Lý Mộng Đình chuyển 1 triệu nhân dân tệ vào tài khoản của Trương Minh, sau đó anh ta bắt đầu theo dõi tung tích của cô. Hình ảnh giám sát từ bệnh viện đã được tôi chép vào USB như cô muốn, điều này chứng tỏ rằng cô không hề dây dưa với hắn ta. Tôi chờ đến khuya, Lâm Viễn mới về nhà. Tôi muốn nói với anh về chuyện của Trương Minh. Tôi theo anh vào phòng làm việc, lấy tư liệu trong tay ra. Đây là đoạn video ghi lại cảnh Trương Minh cắt đuôi và biên bản chuyển nhượng từ Lý gia cho anh ta. Điều này có chứng minh được sự vô tội của tôi không? Đợi thật lâu, Lâm Viễn cũng không có phản ứng. Ngẩng đầu lên, người đàn ông này trực tiếp nhìn thẳng vào tôi, ánh mắt có hơi thất thần. Tôi nghiêng người, hít hít, anh uống rượu à? Lâm Viễn cong ngón cái và ngón trỏ, ngủ. Khẳng định, đã say. Tôi thu dọn đồ đạc trên bàn, nghỉ ngơi sớm đi, mai gặp. Nói xong, tôi quay người định rời đi, nhưng Lâm Viễn đã đứng dậy kéo tôi lại, em hung dữ quá. Đôi mắt anh như đẫm nước, nhìn rất tủi thân, sao ngày nào cũng tức giận vậy chứ? Không phải anh cũng vậy sao, Lâm tổng? Hiển nhiên, anh ấy căn bản không nghe lọt lời tôi nói, em chụp ảnh với người đàn ông khác, cái đó là giả, em để cho hắn ôm em. Tôi đã đẩy ra, anh không biết, em là vợ anh còn chưa ôm em bao giờ, sao hắn ta lại được ôm trước? Nói xong, Lâm Viễn cúi người ôm lấy tôi, sau đó dụi mặt vào má tôi, hài lòng thở dài, thơm quá. Vẫn là Lâm Viễn khi say thành thật hơn, anh ôm gối theo tôi vào phòng ngủ, nhất quyết muốn ngủ với tôi. Không. Tôi đá người đàn ông đang chiếm nửa cái giường của mình, đi xuống. Chúng ta là vợ chồng, sao lại không được ngủ chung? Ngày mai anh sẽ hối hận đấy. Không muốn, mặc kệ. Cuối cùng, tôi đành mặc kệ anh, bởi tôi cũng rất tò mò xem Lâm Viễn sau khi tỉnh lại sẽ như thế nào, hẳn sẽ rất kích động. Ngày hôm sau, quả nhiên suy đoán của tôi không sai, Lâm Viễn mở mắt, làm bộ như trời sập. Chuyện này là thế nào? Tôi ngẩng đầu lên, tâm tình rất tốt, Lâm tổng nửa đêm trèo lên giường tôi, sao lại hỏi tôi có chuyện gì, đáng lẽ tôi mới là người nên hỏi anh đấy. Tôi thở dài nói, trên mạng nói đúng thật, đàn ông quả thật không đáng tin cậy, ai mà có ngờ ban ngày Lâm tổng ăn mặc lịch sự mà ban đêm lại làm ra chuyện trộm gà, trộm chó như vậy. Lâm Viễn sắc mặt dần dần trở nên cứng nhắc, là ngoài ý muốn. Đều là những câu nói kinh điển của bọn cặn bã, tôi hiểu mà. Hôm nay tôi sẽ nhờ người giúp việc thay khóa phòng của tôi, miễn cho anh lại trách tôi không coi trông cửa nẻo.
Lúc Lâm Viễn rời đi, sắc mặt âm trầm đến nỗi không khí xung quanh lạnh toát, trái tim ngột ngạt gần nửa tháng của tôi cuối cùng cũng được giải tỏa. Bất quá lại xảy ra chuyện khác, sau ngày hôm đó, tôi như hồng thủy mãnh thú, Lâm Viễn vừa nhìn thấy tôi đã vốn trốn đi. Tôi mấy lần muốn đi theo anh ta nói chuyện điều tra nhưng đều bị cái khuôn mặt lạnh lùng này chặn lại. Ngay cả mẹ Lâm cũng cảm thấy có điều gì đó không ổn nên bà đã đến hỏi tôi, con với Tiểu Viễn có mâu thuẫn với nhau à? Tôi do dự một chút rồi mới hỏi, mẹ có thấy tính cách của Lâm Viễn có hơi quái dị không? Chỉ là có lúc khá sôi nổi, có lúc lại rất u ám, rồi lúc tốt lúc xấu. Mẹ Lâm im lặng hồi lâu mới mở miệng nói, thật ra, Tiểu Viễn có một người anh trai. Tôi sững người, hoàn toàn không biết chuyện này. Trong sách không đề cập nhiều đến thân phận gia đình của nhân vật phản diện nên tôi cũng chỉ biết gia đình Lâm Viễn rất giàu có. Sau khi cha anh qua đời vì bệnh tật, anh đã kế thừa công việc kinh doanh của gia đình và trở thành một tài năng trẻ. Tính tình Lâm Viễn khi còn nhỏ không như bây giờ mà rất hoạt bát, suốt ngày leo núi trèo cây, vô cùng tinh nghịch. Còn anh trai nó, là Lâm Nguyên lại trầm ổn. Vốn dĩ, mẹ và bố đều định cho Tiểu Nguyên thừa kế công ty. Nhưng không ngờ, khi Lâm Viễn lên 8 tuổi, anh trai nó đã qua đời. Năm đó, chúng ta đưa hai đứa đi chơi, bỗng nhiên có bão lớn, khi đó Tiểu Nguyên đang bơi ở biển, vì cứu Tiểu Viễn mà bị sóng cuốn trôi. Kể từ đó, Tiểu Viễn đã hoàn toàn thay đổi. Vì sự áy náy, anh bức mình phải trưởng thành lên chỉ sau một đêm. Dần dần, trở nên giống như anh mình ngày trước. Vậy những tiếng lòng mà tôi nghe được mới là dáng vẻ thật của Lâm Viễn. Mắt mẹ Lâm có chút ương ước, bà nắm lấy tay tôi, lúc đó cả mẹ và bố nó đều chìm đắm trong nỗi đau buồn trước cái chết của anh trai, không nhận ra Tiểu Viễn đang có chuyện không ổn, khi nhận ra thì đã quá muộn rồi. Tiểu Ngũ, mẹ có thể cảm nhận được nó đối với con rất khác biệt, nếu con cũng thích nó thì có thể giúp đỡ thằng bé được không? Những lời của mẹ Lâm đã khiến tôi suy nghĩ thật lâu sau khi trở về. Tôi thật sự đã yêu Lâm Viễn. Ban đầu, tôi từng nghĩ rằng sẽ không thể xảy ra khả năng này. Tiếp cận Lâm Viễn, hoàn toàn đều là kịch bản đã được an bài. Nịnh nọt Lâm Viễn cũng là để bảo vệ bản thân khỏi cái chết. Nhưng lại bắt đầu thay đổi từ khi nào? Có lẽ là từ khi Lâm Viễn quấn lấy tôi để nói chuyện, hoặc là khi anh ấy nói cảm ơn vợ với tôi. Trong khoảng thời gian này, Lâm Viễn như biến thành người khác, nhưng tôi lại luôn không khỏi nghĩ đến Lâm Viễn của khi đó. Tôi tự hỏi nếu Lâm Viễn khi đó tỉnh dậy, liệu anh ấy có cư xử như một đứa trẻ với tôi không? Liệu anh ấy có quấy rầy tôi để tôi ở cùng anh ấy không? Mãi cho đến đêm hôm đó Lâm Viễn say khướt, anh ấy ôm tôi và nói rất nhớ tôi, trái tim tôi như bị treo hồi lâu mới rơi xuống. Thực ra tôi cũng muốn nói rằng, tôi cũng nhớ anh ấy, nhưng loại tình cảm này, tôi chưa xác thực được. Lâm Viễn về nhà, tôi liền ôm gối chạy vào phòng ngủ của anh ấy. Có chuyện gì không? Không có, em chỉ muốn ngủ với anh thôi. Đừng được một tấc lại muốn thêm một thước. Tôi cong khóe mắt, đây gọi là có qua có lại. Khóe miệng Lâm Viễn hiện lên một chút mỉa mai, Lý Ngũ, cô không nhận thức được thân phận của mình sao? Cô chỉ thay chị mình gả vào, đợi dư luận chìm xuống, chúng ta liền ly hôn. Nói như vậy, anh muốn ở cùng Lý Mộng Đình. Tôi như tỉnh ngộ, lấy điện thoại ra, vậy bây giờ em gọi cô ta tới giúp anh. Vừa nói, tôi vừa bắt đầu gọi, chị ơi, em là Lý Ngũ. Lâm Viễn nói, tôi còn chưa nói xong, Lâm Viễn đã lao tới và giật điện thoại của tôi. Liếc nhìn màn hình tối đen, anh ấy nhận ra mình đã bị lừa. Tôi ôm eo Lâm Viễn, chớp mắt, bác sĩ nói không sai. Sau đó hạ giọng nói, anh thật sự đã hồi phục rất tốt. Trong nháy mắt, mặt Lâm Viễn đỏ lên, nhất thời im lặng. Anh ấy đờ người bước vào phòng tắm rồi đóng sầm cửa lại. Tôi cười lớn. Lúc này, cuối cùng tôi đã xác nhận rằng tôi thích anh ấy. Tôi đã yêu Lâm Viễn. Sau khi nhận thức rõ tình cảm của mình, tôi không hề câu giờ nữa mà ngày đêm bám lấy anh. Ban đầu Lâm Viễn còn ra vẻ, luôn giả vờ giả vịt đẩy tôi ra, sau đó lại để tôi làm bất cứ điều gì tôi muốn. Một hôm, tôi cảm thấy có chút không khỏe, chỉ muốn nằm một chỗ, không hề cử động. Không nghĩ tới buổi tối, Lâm Viễn lại chủ động tới tìm tôi. Thấy tôi liền cau mày nói, Lý Ngũ, không lẽ em là người thích bỏ cuộc giữa chừng? Lời này có chút khó hiểu, nghĩ một hồi, tôi mới nhận ra Lâm Viễn kỳ thực đang ám chỉ mình. Bà dì tôi tới, cảm thấy không khỏe nên nghỉ một ngày. Sau khi nói xong, cửa phòng ngủ liền bị đóng sầm lại một tiếng, làm tôi giật cả mình. Trong lòng có hơi khó chịu, nói thế nào thì cũng coi như quan hệ bạn giường đi, hung hãn như vậy làm gì. Kết quả chưa được vài phút, cửa lại mở ra. Lâm Viễn vẻ mặt ngơ ngác bước vào, trên tay cầm một chiếc bình giữ nhiệt màu hồng, nước đường đỏ. Nói xong,
dùng sức đặt nó lên bàn cạnh giường, mẹ bảo tôi đưa cho em. Ồ, thế thì cảm ơn mẹ nhé. Lâm Viễn đứng đó nhìn tôi một lúc rồi mím môi rời đi. Tôi đợi đến 12 giờ, đang nằm trên giường xem phim thì cửa lại mở. Thoạt nhìn là Lâm Viễn, không khỏe thì không nên thức khuya. Cuối cùng tôi cũng cảm thấy phiền, nhịn không được nói, đây cũng là mẹ dặn anh nói thế à. Lâm Viễn không trả lời tôi, chỉ đi tới lấy iPad, cúi xuống ôm cả chăn lẫn tôi vào lòng. Anh làm gì thế? Anh không nói gì, đi thẳng về phòng ngủ, sau đó đặt tôi nằm ở bên cạnh nơi tôi thường ngủ, mặt không biểu cảm nói, nhắm mắt ngủ đi. Câu nói này có chút quen tai nhỉ. Đây không phải là câu tôi hay nói để dỗ anh ấy ngủ sao? Không thể không nói, chiến lược ngủ của tôi rất hiệu quả. Tôi cảm nhận rõ sự thay đổi trong thái độ của Lâm Viễn đối với tôi. Mặc dù không nói nhảm như khi còn thực vật, nhưng ít ra đã giống người bình thường hơn. Ngay khi cuộc sống đang vô cùng thuận lợi, những bức ảnh của tôi và Trương Minh bị lộ. Chính Lý Mộng Đình là người đã đổ thêm dầu vào lửa cho việc này. Cô ta đã nhận lời phỏng vấn truyền thông trước tôi một bước. Đối diện với ống kính, cô ta khóc lóc, tôi thật có lỗi với Tiểu Ngũ, con bé đã thay tôi kết hôn với Lâm Viễn. Nếu không phải do tôi cố ý trốn đi, con bé sẽ không phải chia tay người mình thích, cũng sẽ không kết hôn với Lâm Viễn. Muốn mắng tôi thì cứ mắng tôi, đừng mắng em ấy. Cư dân mạng đều nổ tung, gả thay, đây là chuyện còn diễn ở thế kỷ 21 sao, giới hào môn cũng quá hỗn loạn rồi, marketing cũng quá ghê tởm, chỉ là diễn ngoài mặt vậy mà cũng có thể lập couple, kiếm tiền từ cư dân mạng, sau đó chơi theo cách của mình. Tôi nhất thời không biết ai đau lòng cho ai, nhưng vẫn là đau lòng cho mình trước, số tiền bỏ ra để gặm couple lúc đó như hóa thành nước mắt lúc này. Ngay sau đó lại là hàng loạt tin tức như Vu Biên chi cảnh be, Lý Ngũ kết hôn trở thành xu hướng tìm kiếm hàng đầu, thậm chí Lý Mộng Đình cũng lên hot search, mặt tôi tái mét, trên mạng đều là mắng chửi tôi thủ đoạn. Con ngoài giá thú chính là con ngoài giá thú, tôi cảm thấy Lý Mộng Đình là người rộng lượng, không giống như Lý Ngũ. Sao tôi lại cảm thấy ở đây thuyết âm mưu? Lý Ngũ thay chị mình gả đi là do âm mưu cả, cô ta chính là làm dâu hào môn. Tính toán cũng tốt thật, gả cho chồng thực vật, để vừa có tiền vừa có danh vọng, nhưng vẫn không cản trở việc qua lại với tình nhân nhỏ. Nào ngờ được, chồng cô ta lại tỉnh dậy. Lâm Viễn đi tới, thu điện thoại của tôi, đừng xem, em không sao, chỉ là cảm thấy nó khá thú vị. Dù gì cũng chỉ là người bình thường, chẳng có tài đức gì mà lại được cả mạng xã hội bàn tán. Là anh xử lý không tốt. Lâm Viễn ngồi bên cạnh, anh giúp em chuẩn bị bản thảo làm rõ, sắp xếp các mốc thời gian. Nếu cần thiết, mình sẽ tổ chức một cuộc họp báo khác. Anh cũng chuẩn bị bài phát biểu à? Tôi suy nghĩ một chút rồi lắc đầu, quên đi, em không muốn đối mặt với camera nữa. Lâm Viễn im lặng một lát, đừng sợ, anh sẽ đích thân đến làm người phát ngôn cho buổi họp báo này. Khi đó, tôi không nhận ra được điều kỳ lạ trong lời nói của Lâm Viễn. Sau vài phút, tôi dò dẫm lại cuộc trò chuyện và nhận ra, Lâm Viễn, anh nhớ ra điều gì à? Anh nhớ cái gì? Lâm Viễn nhìn máy tính không rời mắt, tính cách lúc anh nằm viện à? Anh ấy nhớ lại rồi. Tôi vừa ngạc nhiên vừa vui mừng, đứng lên, anh nhớ được khi nào? Lúc này Lâm Viễn mới dừng lại, trong mắt lộ ra vẻ bất đắc dĩ, sau khi say, vậy là đã nhớ lại được khá lâu. Vậy sao anh không nói cho em biết, còn chờ em mỗi đêm đều phải tìm anh ngủ? Anh ấy có vẻ xấu hổ, anh cũng đi tìm em mà. Tôi nghiến răng quyết định đơn phương chiến tranh lạnh với anh. Lâm Viễn đứng dậy kéo tôi vào lòng, anh xin lỗi vợ. Rồi hạ giọng, anh cũng cần thể diện chớ. Nghĩ đến lúc đó, tôi lại không nhịn được cười, rên rỉ, những chuyện kia anh từng làm, rất không có mặt mũi. Tất cả các bằng chứng đều được sắp xếp theo từng mốc thời gian rồi đăng tải trên mạng xã hội. Điều này khiến Lý Mộng Đình gần như không còn lý do để chống trả. Sau khi thảo luận, Lâm Viễn và tôi cùng nhau tổ chức một cuộc họp báo trực tuyến để giải thích toàn bộ câu chuyện với cư dân mạng. Có phóng viên hỏi, có đúng là gả thay không? Lâm Viễn không hề né tránh, là thật. Thanh âm lạnh lùng, hôn ước với Lý gia là do cha mẹ tôi lập, nhưng tôi không thích Lý Mộng Đình nên đã định từ chối. Không ngờ còn chưa giải quyết xong thì xảy ra tai nạn. Mẹ tôi vì sốt ruột nên muốn cùng Lý gia thương lượng tổ chức hôn sự sớm hơn. Mà Lý gia không muốn gả con gái cho người thực vật nên đã cho đổi người, là vợ của tôi, Lý Ngũ, để tôi kết hôn với cô ấy. Lâm Viễn mỉm cười, tôi rất biết ơn bố mẹ vợ đã đưa ra quyết định này, cho phép tôi tìm được người mình thực sự yêu thương. Tôi có thể hỏi anh thích gì ở vợ mình không? Lâm Viễn suy nghĩ một lúc, sau đó nói từng chữ một, tốt bụng và ngay thẳng, thông minh và hơi mưu mẹo một chút.
mỗi lời thốt ra dường như ẩn chứa vô vàn câu chuyện. Bị ấn tượng bởi ánh mắt của Lâm Viễn, phóng viên đều nhất thời im lặng rồi hỏi tôi, Lý tiểu thư, chúng tôi thực sự đã hỏi cô một câu tương tự, tôi tò mò là bây giờ Lâm tổng đã tỉnh lại, cô có muốn trả lời lại không? Tôi cười lắc đầu, không, Lâm Viễn vẫn luôn sôi nổi và hoạt bát, chân tướng rõ ràng, Lý gia đã trở thành chủ đề mắng chửi của cư dân mạng. Sau đó, có người lần theo manh mối, phát hiện một vụ tranh chấp kinh tế liên quan đến cha của nguyên chủ trong vụ kiện. Khi đó Lâm Viễn đã tận lực chèn ép, cố ý hướng mũi dư luận nên Lý gia cũng theo đó mà ngày càng sa sút. Tôi có chút bất ngờ, nhân vật chính mới là Lý Mộng Đình, sao bây giờ lại thành ra như này? Cái này, gọi là sự chiến thắng của trùng phản diện. Lúc này, tôi mới hậu tri hậu giác mà nhận thức được một vấn đề. Nếu Lý Mộng Đình là nữ chính, vậy nam chính là ai? Tại sao một chút ấn tượng tôi cũng không có? Lý Mộng Đình sắp kết hôn. Hôm đó Lâm Viễn về nhà, mang theo tin lớn. Là ai? Ông chủ của doanh nghiệp Châu Sang, tập đoàn Châu Sang, nghe tên thì có vẻ là một công ty lớn. Tôi đoán có thể là nam chính đã xuất hiện, lại hỏi thêm, chắc là đẹp trai lắm nhỉ? Dù sao cũng là nam chính. Lâm Viễn liếc nhìn tôi, sau đó tùy ý bấm điện thoại, đây này. Tôi nhìn chằm chằm vào người đàn ông bụng phệ ít nhất đã 60 tuổi và hói đầu, không đúng, là một ông già à, tình hình Lý gia không mấy lạc quan, vừa hay có người sẵn sàng giúp đỡ thì bọn họ liền gả cô ta đi thôi. Tôi không bỏ cuộc, vậy ông ta có đứa con trai nào không, cái dạng dáng dấp đẹp trai ấy. Sắc mặt Lâm Viễn nháy mắt trở nên âm trầm, hiện tại người chồng thực vật của em không thể thỏa mãn được em nữa nên em bắt đầu mong nhớ người khác rồi à. Ý em không phải vậy đâu, nghiêm túc mà nói. Tôi chưa kịp nói xong thì Lâm Viễn đã nhào tới. Mấy tiếng sau, Lâm Viễn cuối cùng cũng chịu buông tôi ra, bây giờ còn dám mơ tưởng người khác nữa không? Tôi thậm chí còn không có nhớ thương gì ai, quá lười để nói chuyện với anh ấy, tôi trợn mắt. Lâm Viễn nghiêng người nói, bảo bối, có một điều anh luôn tò mò. Lần đầu tiên anh cho em xem mông của mình, em cảm thấy thế nào? Tôi nhớ lại, khóe miệng không khỏi nhếch lên, trắng nõn, trắng cực kỳ, giống như một chiếc bánh bao lớn, ha ha ha. Chuyện đến đây là hết. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe, nhớ like, đăng ký kênh và để lại bình luận để giúp Múc có thêm động lực làm thêm nhiều truyện khác nhé. Chúc các bạn một ngày tốt lành.